Gia đình, nơi ta đi về, nhưng không nên là nơi trốn tránh thực tại. Chúng ta lớn lên trong một ngôi nhà với những khuôn mẫu quen thuộc. Mẹ hay nói những câu giống nhau. Ba có những nguyên tắc không bao giờ thay đổi. Anh chị em đôi khi thân thiết, đôi khi xa cách, và trong vô thức ta gọi đó là gia đình. Nhưng rồi có một ngày ta trưởng thành. Ta bắt đầu nhìn thấy những mâu thuẫn. Ta nhận ra có những lời nói làm mình tổn thương. Ta nhận ra có những kỳ vọng khiến mình nghẹt thở. Và ta bắt đầu đặt câu hỏi: liệu đây có phải là nơi mình muốn trở về mãi không? Không phải ai cũng may mắn có một gia đình êm ấm. Có người lớn lên trong tiếng cãi vã. Có người bị ép làm đứa con gương mẫu mà chưa từng được sống thật. Có người chỉ biết im lặng để mọi thứ yên ổn, nhưng trong lòng thì vụn vỡ. Bạn có thể yêu gia đình mình, nhưng cũng có quyền thừa nhận nơi ta sinh ra không phải lúc nào cũng là nơi ta thuộc về. Điều đó không có nghĩa bạn là người bất hiếu, mà là bạn đang học cách yêu bản thân một cách lành mạnh. Một người trưởng thành là người dám nhìn thẳng vào thực tại, kể cả khi thực tại đó là những vết xước trong chính mái nhà mình từng gọi là tổ ấm. Có một sự thật khó nói nhưng không thể chối bỏ. Nhiều người đang dùng gia đình như một cái cớ để không tiến lên trong đời. Họ nói mình không thể làm điều này vì cha mẹ không đồng ý. Họ nói mình không thể thay đổi công việc vì phải gần gia đình. Họ nói mình không thể rời khỏi một thành phố ngột ngạt vì sợ ba mẹ buồn. Nhưng thật ra, sâu xa hơn, đó không phải vì tình cảm, mà là vì sợ. Sợ thất bại, sợ trách nhiệm, sợ phải đối diện với một cuộc sống mới, không có ai đỡ lưng. Và thế là họ núp sau hai chữ gia đình để an toàn, dù biết rõ mình đang dần rệu rã trong sự dậm chân tại chỗ. Nhiều người nói rằng, tôi ở lại vì ba mẹ tôi cần tôi. Nhưng thật ra có khi chính bạn mới là người đang cần họ, để tránh phải tự chịu trách nhiệm cho đời mình. Gia đình không phải là một cái tổ để bạn ẩn mình mãi mãi. Nó là nơi bạn quay về để hồi phục, rồi lại tiếp tục bay. Nó là điểm tựa, không phải là sợi dây kéo bạn xuống. Hãy tự hỏi, mình đang ở gần gia đình vì tình yêu hay vì sự trốn tránh? Mình đang chăm sóc người thân hay đang lợi dụng sự tồn tại của họ để biện minh cho sự dậm chân của chính mình? Một người thực sự trưởng thành là người biết cách yêu gia đình, nhưng không để gia đình trở thành lý do để không sống hết tiềm năng của bản thân. Có những gia đình không bao giờ nói ra sự thật. Họ sống với nhau bằng một loại hòa khí giả tạo, nơi mọi xung đột bị che phủ bằng sự im lặng, và mọi tổn thương được giấu sau một nụ cười nhạt nhòa. Người cha nghiêm khắc nhưng chưa từng xin lỗi. Người mẹ hy sinh nhưng luôn dùng nó để trách móc. Đứa con cảm thấy không bao giờ đủ tốt nhưng không dám nói ra. Tất cả đều sống trong cùng một nhà, nhưng là những linh hồn lạc lối, không ai hiểu ai. Vấn đề là thời gian không tự chữa lành. Im lặng không làm vết thương biến mất. Nụ cười gượng gạo không thay thế được sự thấu hiểu thật sự. Bạn có thể lớn lên trong một mái nhà đầy tổn thương, nhưng điều đó không có nghĩa bạn phải sống cả đời trong nó. Bạn có thể là người đầu tiên trong gia đình dám gọi tên những cảm xúc bị chôn giấu. Bạn có thể là người bắt đầu cuộc trò chuyện về sự tha thứ, về việc hàn gắn. Và bạn cũng có thể là người rời đi nếu gia đình bạn chọn tiếp tục phủ nhận. Hãy nhớ, tình thân không phải là ràng buộc bằng máu, mà là sự chọn lựa cùng nhau vượt qua khó khăn bằng tình yêu thật sự. Nếu một mái nhà chỉ khiến bạn đau lòng, nếu mọi cuộc hội ngộ đều là gánh nặng, thì bạn có quyền bước ra khỏi không gian đó để tìm lại chính mình trước khi quay lại với một trái tim lành mạnh hơn. Bạn đã bao giờ cảm thấy mình đang sống cho người khác chưa? Đặc biệt là cho ba mẹ, cho gia đình. Nhiều người từ nhỏ đã được khen là đứa con ngoan, không cãi lời, nghe theo mọi sắp đặt, học đúng ngành ba mẹ muốn, lấy người gia đình chọn, sống một đời theo công thức, ổn định, an toàn và không dám mơ. Nghe thì có vẻ là mẫu người lý tưởng, nhưng thực ra nhiều đứa con ngoan lại là những người bị giam cầm trong kỳ vọng. Họ không dám sống thật, không dám làm điều mình yêu thích, và mỗi khi có ý nghĩ khác biệt, họ lại bị ám ảnh bởi cảm giác tội lỗi. Đó là cái giá của sự ngoan. Nếu bạn ngoan không phải vì bạn chọn, mà vì bạn sợ. Vai trò người con tốt không nên là chiếc lồng giam giữ cá tính, ước mơ và sự trưởng thành của bạn. Nó chỉ nên là nền tảng để bạn trở thành một người có trách nhiệm, nhưng vẫn được là chính mình.
Hãy nhớ rằng, ba mẹ bạn sinh ra bạn, nhưng cuộc đời là của bạn. Họ có thể cho bạn nền móng, nhưng không thể quyết định toàn bộ kiến trúc của ngôi nhà mang tên cuộc sống. Bạn có thể vẫn hiếu thảo, vẫn quan tâm, nhưng không cần phải hy sinh sự thật của mình để duy trì hình ảnh người con lý tưởng trong mắt người khác. Vì một đứa con thực sự trưởng thành là người dám sống thật và thành thật với cả gia đình. Nhiều người có một suy nghĩ sai lầm, vì là người trong gia đình nên có quyền vô trách nhiệm. Họ nói những câu như tôi là anh nên em phải nhường, tôi là mẹ, tôi muốn thế nào là quyền của tôi là chồng, tôi nuôi cả nhà này. Những câu nói đó nghe có vẻ hợp lý, nhưng thực chất nó là sự đánh tráo giữa tình thân và quyền lực, giữa bổn phận và sự áp đặt. Khi lấy lý do tình thân để lấn át ranh giới cá nhân, khi dùng vai trò trong gia đình để ép buộc người khác sống theo ý mình, đó không còn là yêu thương mà là kiểm soát. Và ngược lại, cũng có người dùng gia đình như một tấm khiên để trốn tránh trách nhiệm của bản thân. Họ thất nghiệp nhưng nói, tôi ở nhà chăm sóc cha mẹ. Họ không phấn đấu nhưng bảo, gia đình tôi nghèo, không có điều kiện. Họ sai nhưng không chịu nhận vì, người trong nhà mà, bỏ qua đi. Không, tình thân không phải là tấm vé miễn trách nhiệm. Càng là người trong một gia đình, bạn càng phải sống có trách nhiệm với lời nói, hành động và sự trưởng thành của mình. Vì nếu bạn không gánh lấy trách nhiệm, thì chính những người thân yêu của bạn sẽ phải gánh thay. Bạn có thể yêu một người vô điều kiện, nhưng điều đó không có nghĩa là bạn cho phép họ làm tổn thương bạn hết lần này đến lần khác mà không dừng lại. Tình thân phải đi cùng trách nhiệm, yêu thương phải đi cùng tôn trọng, và trưởng thành phải bắt đầu từ việc ngưng lấy gia đình làm cái cớ cho mọi điều chưa đủ trong đời mình. Có một nỗi sợ âm ỉ trong lòng nhiều người trưởng thành. Nếu sống khác đi, nếu nghĩ khác đi, nếu rời xa gia đình, liệu mình có bị xem là vô ơn, là bất hiếu, là phản bội gốc rễ? Đây là cảm giác rất thật, rất phổ biến và cũng rất nguy hiểm. Vì nó khiến nhiều người kẹt lại trong những mối quan hệ độc hại, trong những niềm tin giới hạn được truyền từ thế hệ trước và trong một vòng lặp của sự phục tùng không chất vấn. Nhưng sự thật là, bạn hoàn toàn có thể trưởng thành mà không cần phản bội gốc rễ. Vấn đề nằm ở cách bạn hiểu chữ trung thành với gia đình. Trung thành không có nghĩa là sao chép cuộc đời của cha mẹ. Trung thành không có nghĩa là sống thay cho kỳ vọng của người thân. Trung thành là khi bạn vẫn giữ lòng biết ơn những gì đã tạo nên mình, nhưng đủ mạnh mẽ để đi tiếp con đường mình chọn, với tư duy mới, giá trị mới và trách nhiệm mới. Hãy tưởng tượng bạn là một cái cây, gia đình là gốc rễ. Gốc rễ giúp bạn đứng vững, hút dinh dưỡng, chở che những năm đầu đời. Nhưng để sống trọn kiếp cây, bạn phải vươn lên. Phải đâm nhánh, trổ lá, đón ánh nắng, chịu bão tố và ra hoa kết trái. Một cái cây không thể sống mãi trong lòng đất, vì nó sinh ra để lớn lên, không phải để chôn vùi. Thế nên, hãy trân trọng gốc rễ, nhưng đừng vì sợ mất gốc mà kìm hãm sự phát triển của mình. Vì rồi sẽ tới một ngày, chính bạn sẽ trở thành gốc rễ cho thế hệ kế tiếp. Tình yêu trong gia đình vốn dĩ nên là thứ khiến ta nhẹ lòng, nhưng không hiếm khi nó lại trở thành gánh nặng vì bị trộn lẫn với nghĩa vụ. Nhiều người lớn lên với một cảm giác mặc định, phải báo hiếu, phải làm tròn trách nhiệm, phải sống đúng kỳ vọng của gia đình. Ban đầu, đó là động lực, nhưng nếu không tỉnh táo, nó sẽ trở thành xiềng xích. Khi bạn không còn phân biệt được đâu là yêu thương, đâu là áp lực, khi mọi lựa chọn của bạn đều phải xoay quanh một câu hỏi, liệu gia đình có chấp nhận không? Đó là lúc bạn không còn sống cho mình nữa. Hãy thử nghĩ, bạn có đang ở trong một công việc chỉ vì gia đình muốn vậy? Có đang yêu một người mà người thân ủng hộ, nhưng bạn lại thấy trống rỗng? Có đang từ chối một giấc mơ chỉ vì sợ người nhà thất vọng? Nếu có, bạn đang gánh trên vai những nghĩa vụ không tên và gọi đó là tình thân, nhưng yêu thương thật sự không bắt bạn phải từ bỏ chính mình, không đẩy bạn vào kiệt quệ, không ép bạn sống đời mà bạn không chọn. Yêu thương thật sự là sự cho đi có tự nguyện và có giới hạn. Bạn có quyền đặt ranh giới, ngay cả với người thân. Bạn có quyền nói không với một lời nhờ vả khiến bạn mệt mỏi. Bạn có quyền từ chối truyền thống gia đình nếu nó không còn phù hợp. Bạn có quyền chọn sống đúng với mình mà không thấy tội lỗi. Vì bạn không sinh ra để làm cái bóng. Bạn sinh ra để sống trọn kiếp người,
dù là trong hay ngoài gia đình. Có những lúc cuộc sống ngoài kia khiến ta mệt mỏi đến mức chỉ muốn quay về nhà. Nơi có tiếng cơm sôi, tiếng tivi quen thuộc, bóng dáng cha mẹ đang lặng lẽ dọn dẹp sau bữa ăn. Nơi không cần gồng mình, không cần tỏ ra mạnh mẽ, không cần gắng gượng. Và đúng vậy, gia đình là nơi ta đi về. Nhưng trở về không phải để trốn tránh, mà là để nạp lại năng lượng, rồi bước tiếp. Nếu bạn biến gia đình thành nơi trú ẩn mãi mãi, bạn sẽ đánh mất khả năng đối mặt với thế giới. Bạn sẽ rơi vào sự trì hoãn, lệ thuộc, sống cuộc đời của một đứa trẻ lớn xác, với tâm thế chờ cha mẹ giải cứu mỗi khi vấp ngã. Hãy nhớ, mỗi lần quay về là để nhìn lại, không phải để rút lui. Mỗi cuộc trò chuyện với người thân là để kết nối, không phải để được tha thứ cho việc dậm chân tại chỗ. Mỗi bữa cơm gia đình là một lần tiếp thêm tình cảm, chứ không phải là lý do để từ bỏ hành trình trưởng thành của chính mình. Gia đình là nền móng, nhưng nếu bạn không xây tiếp ngôi nhà của riêng mình, nền móng ấy mãi chỉ là một mảnh đất trống. Hãy biết ơn gốc rễ, nhưng cũng đừng quên tán lá phải chạm trời. Hãy quay về khi cần, nhưng đừng ở lại mãi chỉ vì sợ ra đi. Hãy biến tình thân thành sức mạnh, chứ không phải cái cớ để lẩn tránh trưởng thành. Bạn sinh ra không phải để mãi là một phần trong gia đình, mà để tạo ra một gia đình mới, với tư duy mới, tình yêu mới và cuộc đời do chính bạn lựa chọn. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.